Đầu tiên là mình sẽ rửa thịt nhá. Thì để rửa thịt này thì mình sẽ cho một thìa muối nhá, và một thìa giấm nhá. Sau đó thì mình sẽ rửa này. Tôm ở bên này là mình mua là cái loại này, nó đã hấp rồi, thì mình sẽ trần qua lại thôi. Vì ở bên này nó thường là ở bên Pháp nó bán nhiều cái loại tôm này hơn là tôm tươi, vì mình không ở cái vùng biển ấy nhé. Thì mình sẽ rửa qua và mình sẽ cho vào luộc qua thôi.
nhà, hôm nay mình sẽ làm cho mọi người món gỏi cuốn. Ở bên Pháp gọi là goulot printemps. Nó là một cái món ăn rất là nổi tiếng của người Việt Nam ở nước ngoài. Printemps thì có nghĩa là họ ví như thể là mùa xuân đến, vừa đâm cây cỏ cây đâm chồi nảy nồng, rất là đẹp, ở bên này rất là đẹp. Và thường thì là người Pháp nói riêng và người nước ngoài nói chung thì là rất là thích cái món này, bởi vì ăn món này thì nó có rất là nhiều lựa chọn. Ví dụ như ở đây nhá, thì ở đây mình có làm này, nó rất là nhiều cái này, mình có thể cho này trứng này, thịt này, ở đây thịt thì có thể thay bằng thịt gà này, có tiếp là các loại rau củ quả như phải là cà rốt này, dưa chuột này, xoài này, có tôm này. Đấy, ngoài ra thì lại còn có cả này bún này, các loại rau nha, rau thơm. Ở đây nếu mà mọi người thích cho lá ghẹ này, đấy, các loại rau nha, rau ở đây thì cả xà lách và bánh gió nữa. Thì có nhiều lần mình đã mời bạn của mình đến nhà, và khi mà làm món này thì thường là họ rất là thích là tự gói và họ ăn rất là nhiều. Thực ra là họ rất là thích cái món này, đặc biệt là với nước chấm. Nước chấm thì tùy cái nước chấm, ở đây mình không cho ớt vì con mình không ăn được ớt. Còn mọi người có thể ăn ớt thì mọi người có thể cho ăn ớt, và mọi người có thể làm rất là nhiều các loại nước chấm khác nhau. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn nhé. Gói này, bây giờ mình muốn gói bánh thì ở đây mình sẽ dùng cái loại bánh mà nó to một chút. Mình cho vỏ cuốn đây. Đấy. Ở bên này khi mà mình mua thì là mình sẽ nhúng nhá, nó sẽ khô. Nó sẽ khô này, nó sẽ không ướt như thể là bánh nó không mềm như ở Việt Nam. Vì Việt Nam mình là nó ẩm, bên này thường hay nó khô. Khi mà thường là xong thì mình sẽ cho này, mình cho salad nhá. Thì tùy mọi người, nếu mà mọi người thích ăn nhiều salad thì cho nhiều salad, còn nếu mà ăn ít salad thì cho ít salad nhá. Tiếp đến là mình sẽ cho bún này. Thường khi làm xong, trước khi làm thì mình đã rửa tay rất là sạch này. Đấy, cho một ít bún này. Tiếp đến này, mình cho tất cả, cho những cái gì mình thích ăn thì mình cho. Xoài này, trứng này, thịt này, dưa chuột này. Tiếp đến mình có thể cho thêm các loại rau thơm. Này. Ở bên này là bún này thì thường là mọi người rất là thích. Đấy. Nhớ là mọi người phải nhà mình nhớ là